Nghe Gia Cát tiên sinh thao thao bất tuyệt về ý nghĩa của võ đạo, Tô Mộng Trầm cảm thấy kẻ trước mặt mình đây sao lại uyên bác đến lạ. Ông ta tu vị không thể đo lường, nhưng trong lời nói lại không có lấy một chút khí độ kiêu ngạo, không những là một người khó hiểu mà trí tuệ của ông ta còn thâm sâu khó dò. So với ông ta, Tô Mộng Trầm thấy mình thật nhỏ bé. Tiền bối quả thực rất uyên bác. Tô Mộng Trầm tôi tâm phục khẩu phục, nhưng ẩn ý về thời gian 3 năm mà tiên sinh nói tới vãn bối thực sự chưa hiểu rõ. Tâm thế của Tô Mộng Trầm từ căng cứng như dây đàn lúc này chợt lắng dịu xuống tiêu biến hoàn toàn. Nhưng làm sao để một thế lực nhỏ bé như Tế Vũ Lâu trở thành thế lực có ảnh hưởng nhất kinh thành vẫn là điều mà anh ta mong mỏi. Tình hình lúc này ẩn chứa rất nhiều uẩn khúc, các bang phái từ chính đạo hay tà đạo đều bị những thế lực bên ngoài mua chuộc. Trong nhất thời các hạ cũng đã bị guồng xoáy đó cuốn vào, nhưng lão phu hy vọng Tô lâu chủ có thể tỉnh táo tẩu để sớm thoát ra. Sông là sông mà hồ là hồ, nhưng chúng đều được làm đầy bằng những giọt mưa, vì thế thay vì hơn thua thì hãy tận hưởng những làn gió mát lành mà từ cả hai mang lại. Tô Mộng Trầm nghe những lời này thì càng thêm cảm phục Gia Lượng tiên sinh. Ông ta bận trăm công nghìn việc với vai trò lãnh đạo cấm vệ quân, ngoài ra còn phải đấu đá như gà chọi nơi chốn quan trường, nhưng kiến thức lại vô cùng uyên bác, chứng tỏ ông ta đã nỗ lực dùng sách để gối ở đầu giường. Bất cứ triều đại nào cũng phải đối mặt với thù trong giặc ngoài, dù hoàng đế có anh minh cách mấy thì cũng không thể trị vì xã tắc nếu thiếu đi những nhân sĩ trung hiếu như Gia Lượng tiên sinh trong các buổi chầu. Thấy Tô Mộng Trầm trầm ngâm, Gia Lượng tiên sinh lại tiếp tục ba hoa. Những kẻ xấu xa sẽ không bao giờ dừng công việc phân hóa và phá hoại. Tại sao các hạ không nhìn thấy dã tâm của ngoại bang mà lại chấp nhận chuyện liên minh với Đường môn? Nếu các hạ nhất không thay đổi chủ ý thì chẳng bao lâu thanh đao trong tay của các hạ sẽ vướng đầy máu tanh. Các hạ sẽ trở thành một kẻ tàn nhẫn và độc đoán vô đạo. Hy vọng lâu chủ có thể hiểu được tâm ý của lão phu. Đa tạ hảo ý của tiên sinh, nhưng nhân gian có câu hôm qua là cơm thiêu còn ngày mai cũng chỉ là gạo sống. Huống chi lời nói của tiên sinh phải cần đến những 3 năm để chứng thực. Với tại hạ nó là quá xa vời. Tại hạ ngu muội giờ đây chỉ biết rằng mình phải xử lý tình thế hiện tại mới là ưu tiên hàng đầu. Theo như lời của Gia Cát tiên sinh thì ông ta nhìn ra cơ đồ rực rỡ của Tô lâu chủ ở thì tương lai sau 3 năm nữa. Nhưng ngược lại, nếu anh ta cưỡng cầu dục tốc thì sẽ vướng vào ma đạo, trở thành kẻ ác cổ kim hiếm gặp. Nhưng lòng người thì mấy ai chịu chờ đợi, đa phần phàm là người trên nhân thế sẽ chọn lấy cái lợi trước mắt. Ý của lâu chủ là không từ bỏ chí nguyện liên kết với Đường môn. Với tài trí của tiên sinh tôi nghĩ trước khi đến đây tiên sinh đã có câu trả lời rồi. Vì thế mục đích chính của tiên sinh khi tới đây không phải là nói nhiều như nãy giờ mà là giết tôi. Đúng, nhưng ta vẫn có niềm tin rằng có thể thay đổi được chủ ý của lâu chủ nên mới nói đến khô cả nước miếng nãy giờ. Tôi không hề dối gạt các hạ về thủ đoạn của Đường môn. Tôi đã từng đối đầu với Đường thập ngũ môn chủ của Đường môn hiện tại. Khi đó hắn đã úp mở về một việc làm kinh thiên động phách khi tròn 30 tuổi. Việc làm mà hắn ám chỉ đó có thể chính là sẽ chiếm đoạt đi sự tự do trên chính mảnh đất mà lâu chủ đang đứng đây. Những lời mà ông đang nói liệu có bao nhiêu phần là sự thật? Tôi chắc chắn rằng các hạ cũng chỉ là một con cờ trong kế hoạch của hắn. Nếu lâu chủ bình tĩnh và tinh ý sẽ thấy sự giả dối trong lời mời liên minh này. Nếu mục đích của những kẻ kia là tốt đẹp thì sẽ không có bất cứ giọt máu nào phải đổ xuống. Gia Cát tiên sinh, ông nên nhớ cho rằng để có được hòa bình và hạnh phúc thực sự thì từ bao đời nay đều phải có cảnh đầu rơi máu chảy. Lần này cũng sẽ phải như vậy thôi, không thể nào khác được. Thế cục đã bày ra trước mặt mà tôi lại phải bàng quang đứng ngoài thì điều đó không phải là đáng tiếc lắm sao? Có nghĩa là những gì lão đây nói với các hạ là đã sai sao? Nó không sai, nhưng đối với tôi thì chắc chắn không đúng. Nói đi đôi với làm, lời xuất chưa hết câu thì ánh đao của Tô Mộng Trầm đã một lần nữa lóe lên. Hồng tụ đao vừa rút ra thì đã sử ra một hạo đao khí như cuồng phong bão tố. Gia Cát tiên sinh vốn đã sớm biết việc thuyết khách sẽ không nên cơm cháo gì nên đã sớm có phòng bị lách người tránh được. Kim Phong Tế Vũ lâu này liệu có thể tồn tại không nếu đến cuối cùng bên cạnh của lâu chủ không có những người đồng minh đúng nghĩa? Ông hãy lo mà giữ cái mạng già của mình đi, đừng mất công phun ra những lời vô nghĩa đó nữa. Những lời tâm huyết mà Gia Cát tiên sinh nhào nặn từng chữ nãy giờ đã như nước dội lá môn. Tô Mộng Trầm không những không nghe mà còn hung hăng ra đòn cường bạo hơn trước. Hắn ta quả là một người phi phàm, chỉ với một đường đao đơn giản mà đã đủ đưa người ta vào tử địa. Y quả là một nhân tài võ học với tu vị cao thâm đến mức đáng kinh ngạc. Hừ, đã không thể nói chuyện phải quấy thì chỉ có thể là đánh. Nói rồi Gia Cát tiên sinh lập tức vung tay ra đỡ trực diện lưỡi đao của Hồng tụ đao. Lòng trường quét ngang, Gia Cát tiên sinh đã hóa giải được một đao lăng lệ này. Hóa giải 3 chiêu liên tiếp ư? Không lẽ ông ta thực sự đã nắm rõ đường thế đao pháp của mình sao? Quá tam ba bận. Tô Mộng Trầm liên tiếp bị Gia Cát tiên sinh bắt bài khiến anh ta thực sự cay cú. Anh ta biết rằng nếu không sử ra hết bản lĩnh thì không thể thắng được trận này nên lập tức biến chiêu.
Đường đao không còn là những đường cong mềm mại mà đột ngột bẻ cua. Chứng kiến sự biến ảo của đao pháp, Gia Cát tiên sinh không khỏi giật mình. Hắn ta thay đổi chiêu nhanh đến mức đáng sợ, dường như hắn ta đã sử ra bản lĩnh thật sự của mình rồi. Tô Mộng Trầm biến chiêu đột ngột làm Gia Cát tiên sinh lập tức rơi vào thế việt vị. Hồng tụ đao đã lần đầu liếm láp được Gia Cát tiên sinh với một cú trúng bả vai của ông già. Biết chuyện không lành, Gia Cát tiên sinh vội thối lui ra sau, nhưng đao vừa về tay Tô Mộng Trầm đã lập tức sử ra chiêu khác. Tránh đẹp lắm anh già, nhưng để ta xem là đao của ta nhanh hay chân của ông nhanh. Tiếng thét của Tô lâu chủ vừa dứt thì cũng là lúc lưới đao như phiên vân phụng vũ của Hồng tụ đao túa ra mật khít vây lấy Gia Cát tiên sinh. Đao thế đỏ lòm răng đầy trời đoạt hậu, tuyệt địa không để cho đối thủ một kẽ hở nào để tìm lấy sinh cơ. Đường đao của y càng lúc càng nhanh và thất thường, không còn theo quy luật. Mình cần tránh khỏi đao kình này trước rồi mới nghĩ đến chuyện hóa giải sau vậy. Biết không thể nắm bắt ngay đao thế cuồng mãnh này, Gia Cát tiên sinh chỉ tập trung vào việc né tránh, tìm đường thoát khỏi sự vây hãm của lưới đao. Tô Mộng Trầm thấy Gia Cát tiên sinh thoái lui thì lập tức tiến tới dồn bức không buông. Ông già, dù không phải mất mạng thì hôm nay chí ít ông cũng phải để lại đây một cánh tay làm phân bón cho viện lâm của ta. Lưới đao ngày càng mật khít, nhưng Gia Cát tiên sinh như hóa thành chiếc lá bồng bềnh vô định né tránh được hết. Chẳng mấy chốc hai người đã đuổi nhau ra đến giữa sông, khí kình bá đạo của hai người tỏa ra làm mặt sông dậy lên những con sóng lớn. Rốt cuộc thì Sửu Nhi vẫn là Sửu Nhi, bản tính thanh niên hiếu động và hiếu thắng này sẽ làm y sớm cạn kiệt sức lực. Sống lâu lên lão làng, Gia Cát tiên sinh liên tục thoái lui hòng tiêu hao sinh lực của Tô Mộng Trầm. Canh chuẩn thời điểm lúc này, ông ta bất ngờ vung tay lên. Tốt, chính là lúc này đây. Câu giờ vừa đủ, Gia Cát tiên sinh đã xuất chiêu, nhưng vì cảm mến thanh niên này nên ông cha chỉ nhắm vào cánh tay cầm đao hòng đánh văng hung khí. Gia Cát tiên sinh có quyết định này vì ông nhận ra Tô Mộng Trầm là người chính tả chưa phân, lại thêm ngưỡng mộ y là tài năng trẻ nên có ý dung nhường. Nhưng có lẽ Gia Cát tiên sinh đã già nên hồ đồ rồi, vì chiêu vừa xuất ra ông ta đã giật thót mình trước hành động bất ngờ của Tô lâu chủ. Tô Mộng Trầm không mượn Gia Cát phải đánh văng đao mà anh ta chủ động buông đao, trên mặt của anh ta bỗng lóe lên một nụ cười ngụy dị. Trường của Gia Cát tiên sinh đã đánh vào hư không, còn Hồng tụ đao lúc này đã chuyển từ tay này sang tay kia, và cái kết không tưởng đã thành hiện thực, một đao quán thiên diệt địa đã lướt ngang ngực của Gia Cát tiên sinh. Gia Cát tiên sinh, ông giỏi thì có giỏi đấy, nhưng già thì bảo thủ có thừa, đó chính là điểm yếu chí mạng của ông. Tô Mộng Trầm quả là tuổi trẻ tài cao, anh ta dù sống chưa lâu nhưng đã có thể nắm bắt được tâm ý của những cao thủ sống lâu hơn mình. Con người này không những võ thuật cao thâm mà đến trí tuệ cũng đã đạt tu vị phi phàm. Trở lại bìa rừng nơi chú chuột truy mệnh đang trèo cây cau, anh ta trong thời khắc xuất thần đã nghĩ ra diệu kế để cắt đuôi hai kẻ truy đuổi, nhưng đáng tiếc hiệu quả là không đáng kể. Lâm Hù đã quá cáo giả nên không bị dính cái bẫy này. Sú bổ đầu, người hãy ngoan ngoãn nộp mình đi, đừng để ta phải ra tay. To be continued.